Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh bột lọc nè, với cái nhân tôm thịt đặc biệt nè. Bánh này không cần làm bằng nước sôi, mà cho ra cái phần bột thì nó có cái độ giòn giòn và mềm mềm, chứ không có bị cứng nha. Người lớn và trẻ nhỏ đều ăn được luôn. Và mời các bạn xem video và vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình nữa nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị tép. Tép ở đây thì mình dùng 200g, mình đã lột cho nó sạch cái phần vỏ ra sẵn rồi. Và thịt nạc heo thì mình cũng dùng 200g. Ở đây thì mình đã rửa sạch rồi cắt ra nhỏ nhỏ. Hành tím để chút nữa mình phi để ăn cùng với bánh. Vài tép tỏi, chút nữa mình băm. Các bạn có thể dùng ngò gai hoặc là hành lá. Rồi mình đạp vài tép tỏi này, các bạn sẽ cắt nhỏ nhỏ rồi mình băm để sang một bên. Hành tím có thể cắt hoặc là mình bào. Mình cắt cũng nhuyễn cho nên mình cắt luôn á cho nó nhanh. Rồi để qua một bên nha. Cắt hết cái phần hành ngò gai này cho nó nhuyễn nhuyễn để chút mình cho vô nhân cho nó thơm. Bây giờ mình cho dầu vô trong chảo nè. Khi mà dầu nó sôi lên rồi các bạn sẽ lấy hành mình cho vô. Mình sẽ phi phần hành trước để chút nữa mình lấy cái phần dầu hành để mình dùng á. Để lửa vừa thôi, mình đảo đều. Mới vô thì các bạn cũng đừng có đảo nhanh quá ha, thỉnh thoảng thôi. Và mình đảo liên tục khi mà thấy nó chuyển màu. Bắt đầu hành nó chuyển màu vàng, vậy là các bạn tắt bếp liền nha. Đừng có để lâu quá hành nó bị cháy, tại vì dầu rất là nóng. Xong rồi mình sẽ cho ra cái gây nè, để cho phần dầu nó gõ xuống và hành nó khô ráo thì nó mới giòn. Rồi bây giờ mình để qua một bên luôn. Hành nó khô ráo rồi nè, cho nó qua cái dĩa. Chuẩn bị tới bột 200g bột năng hay là bột mì tinh nếu mua theo ký, và 100g bột mì. Bây giờ pha bột trước luôn nha. Mình cho hết bột năng bột mì vô. Cho vào đây tí xíu muối ha. 300g bột thì mình dùng 300ml nước lọc bình thường. Trộn đều cho bột nó tan. Nếu mà các bạn dùng nước sôi á thì cái bánh của mình nó sẽ dễ bị cứng nè, và dùng hoàn toàn bột năng thì bánh nó cũng cứng lắm. Nên mình pha thêm bột mì và mình để yên cho bột nở 15 phút nha. Bây giờ bắt đầu đi xào. Mình cho vô muỗng canh dầu ăn. Cho hết phần tỏi vô. Tỏi nó vàng thơm. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho vào đây. Mình dùng màu dầu điều nha. Mình cho vào đây 2 muỗng cà phê để có được cái màu đẹp khi mà mình xào tép á. Các bạn sẽ cho hết phần tép cũng như là thịt vô nha. Hồi nãy mình tắt bếp á, mình sợ tỏi nó bị cháy. Các bạn cho thịt vô, mình mở lửa lại và đảo liên tục trên lửa lớn. Mình nêm vào 1 muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Không ăn thì khỏi cho. Đảo đều lên cho gia vị nó ngấm vô tép và thịt. Rồi mình cho tiêu vô nha cho nó thơm. Cuối cùng thì cho ngò gai vô. Nếu các bạn không thích dùng ngò gai thì thay bằng. Rồi bây giờ mình lấy cái dầu hành này nè, mình cho vô trong cái chảo. Sau khi bột nó nghỉ được 15 phút, bây giờ các bạn sẽ gây đều lại để cho bảo đảm cho phần bột nó tan đều và nó mịn. Rồi mình sẽ lấy trùng bột nha. Để lửa nhỏ và mình đảo liên tục cho phần bột nó sệt lại. Bắt đầu bột sẽ có hiện tượng sệt. Các bạn nhớ để lửa nhỏ thôi ha, để lửa lớn nó dễ bị cháy. Mình đảo một hồi, khi mà khói bột nó tụ thành một khối vậy nè và nó không còn chảy nữa là được. Cho lên đây 1 muỗng cà phê bột khô, đừng có cho nhiều quá, tại vì phần bột của mình nó không có dính. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi nha. Mình nhồi kỹ thì cái bánh nó dai ngon.
Nhồi xong rồi mình sẽ chia bột ra. Phần bột này mình đậy kín lại cho nó đừng có bị khô. Còn phần bột ở ngoài thì các bạn vo cho nó dài dài ra. Rồi mình sẽ cắt tùy theo các bạn thích cái bánh lớn nhỏ và mình chia bột nha. Hôm nay thì mình làm cái bánh này hơi lớn. Cắt xong thì nhớ phủ chút xíu bột áo. Mình đè dẹp xuống rồi mình cán bột. Cũng dễ lắm, bột rất là mịn nên mình cán nhanh. Cán sơ qua là bột nó mịn vậy nè. Rồi cán xong thì mình dùng cái đồ mà có hình tròn á. Các bạn sẽ ấn xuống để mình lấy được cái khuôn hình tròn, để khi mà mình tạo hình nó đẹp hơn. Để qua một bên luôn. Mình làm xong hết rồi nè các bạn, cái bánh lớn. Rồi bây giờ mình bắt đầu gói nhân ha. Mình dùng ít nước để chút thôi mép bánh. Rồi mình thoa nước xong rồi các bạn gấp mép bánh lại. Thoa như vậy á thì cái mép bánh nó dính, khi mà mình luộc nó không bị bung. Mình sẽ làm thêm một cái nữa nha. Làm xong hết rồi nè, rất là nhanh, không có gì lâu. Bây giờ mình sẽ lấy bánh. Mình được tổng cộng là 32 cái bánh. Bây giờ sẽ lấy bánh đi luộc nha. Các bạn bắt sẵn một nồi nước sôi, cho vô trong nước một ít dầu hành hồi nãy đó. Rồi mình sẽ cho bánh vô luộc. Mình cho dầu vô á, là bánh nó sẽ rời ra, nó không có bị dính vào nhau á. Và mình đảo sơ qua ha, và để lửa vừa thôi, đừng có để lửa lớn, bánh nó dễ bị bể. Rồi bây giờ mình thấy bánh nó nổi lên trên mặt hết, vậy là bánh nó chín rồi đó. Các bạn vớt ra. Mình luộc khoảng chừng 5-7 phút à. Thả vô trong cái thau nước. Rồi các bạn thả vô rồi mình lần lượt mình luộc cho đến hết phần bánh. Mình luộc xong rồi thì bây giờ các bạn sẽ vớt lên nha, đừng có cho nó ngấm nước lâu quá. Vớt cho thật là ráo nước, mình cho qua cái dĩa có dầu hành và hành phi. Các bạn cho lên đây thêm một ít dầu hành nữa để cái bánh nó bóng nước và nó không có bị dính chùm. Mình tách rời nó ra vậy nè. Cái bánh khi mà nguội á, nó cũng không có bị khô nữa. Rồi cuối cùng thì mình cho hành phi lên. Ăn cùng nước mắm thì mình pha tỷ lệ 1 mắm 1 đường và 3 nước nha, chút xíu chanh. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh bột lọc tôm thịt. Với cái vỏ bột á, nó có cái độ mềm mềm, dai dai, chứ không có bị quá dai. Mình chấm cùng với nước mắm chua ngọt cay cay, ngon lắm luôn. Chua chua ngọt ngọt, cái phần nhân thì thơm và đậm đà. Cái lớp vỏ bánh rất là mềm và ngon, không có bị dai, cũng không có bị cứng, rất là đậm đà. Và cách gói này cái bánh nó cũng đẹp nữa. Bánh này các bạn để từ sáng đến chiều luôn, vẫn không bị khô phần bột. Và đến đây thì mình xin kết thúc video nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, ủng hộ kênh của mình. Vui lòng đăng ký kênh, chia sẻ những video của mình nữa nha. Xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.